Thân chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh On to Neil Daily Life Podcast từ Na Uy. Mình đến Na Uy từ năm 1982. Trong khoảng thời gian đó cho đến bây giờ, mình vẫn còn đang sinh sống và làm việc tại Na Uy. Hiện tại thì mình đang sắp sửa bước vào ngưỡng cửa của tuổi 60. Thì thật sự mà nói, mình cũng hơi lo các bạn, bởi vì mình không biết rằng từ giờ đến khi mình qua đời, cái hành trình trong cuộc sống sau tuổi 60 nó sẽ như thế nào. Mình có hỏi cô của mình bên Mỹ, thì cô của mình nói là ở cái tuổi này thì ngày nào còn sống thì lo cho ngày đó. Đó là cách nói của người Việt Nam mình như vậy. Nhưng mà đối với người Tây Phương thì họ lại nghĩ khác các bạn. Họ không có cái sự suy nghĩ giống như kiểu Việt Nam mình. Mình sinh ra và lớn lên ở Việt Nam cho đến khi mình 16 tuổi, mình mới đi ra nước ngoài. Thì cái số tuổi mình sống ở nước ngoài nhiều hơn là mình sống trong nước. Cho nên cái sự suy nghĩ của mình nó cũng hơi khác với người Việt Nam một chút các bạn. Thì mình cũng đang tìm tòi và học hỏi ở cái ngưỡng tuổi 60 mình sẽ có một suy nghĩ như thế nào và những hành động như thế nào trong tương lai. Thì mình tìm được có 10 phương cách mà mình phải nghĩ rằng mình phải tự học ở cái độ tuổi từ 50 hay là 60. Thì trước cái tiên, mình muốn nói rằng nếu mình nghĩ rằng mình còn có thời gian, thì mình hãy nghĩ chín chắn hơn rằng là cái tuổi 60 không phải là cái tuổi hồi xuân hay là những cái gì đó vô nghĩa. Mình nghĩ rằng mình còn tương đối khỏe mạnh và tâm trí của mình vẫn còn sắc bén. Nhưng mà cuộc sống của mình có thể tự giải quyết và quản lý được hay không khi bạn cứ lớn dần sau cái độ tuổi 60. Vì mình có nhiều thập kỷ trải dài phía trước, như một buổi chiều chủ nhật lười biếng. Thì thật sự nó không phải vậy đâu bạn ơi. Mình đã từng đưa đám tang ba của mình và hai em trai của mình. Và ở đây để kể với bạn rằng tuổi 60 của mình không phải là sự khởi đầu những năm tháng vàng son. Tuổi 60 của mình là cơ hội thực sự cuối cùng để chuẩn bị cho mọi thứ sẽ xảy ra tiếp theo. Và mọi sự tiếp theo khó khăn hơn mình nghĩ. Thì bây giờ mình hãy dành những năm 60 của mình để hoàn thành một sự nghiệp. Nói đúng hơn là những cuộc đấu tranh ở tuổi trung niên của chính mình. Và bắt đầu nghĩ về những gì xảy ra tiếp theo. Mình nghĩ rằng mình đang chuẩn bị, nhưng thật sự mình chưa có một con số tiết kiệm. Mình chưa có lên kế hoạch. Mình thật sự mình đang sống một mình. Và không có ai gọi điện thoại hỏi thăm mình mỗi ngày. Riêng một người cô bên Mỹ mà mình thường nói chuyện qua Facebook. Nói đúng, mình cũng chưa chuẩn bị cho bất cứ điều gì. Mình cũng chưa chuẩn bị cho cơ thể của mình khi nó bắt đầu phản bội mình.
theo cách mà mình không thể sửa chữa được. Mình đã quen với sự cô đơn cho đến khi những người thân của mình bắt đầu chết nhanh hơn mức mình có thể xử lý từng trận thua cuộc. Vì vậy, đây không phải là một video từ một người đã tìm ra nó, mà đây là một video từ một người mong muốn cô ấy đã được cảnh cáo. Và nếu mình đang ở một cái độ tuổi trên 60 thì mình hãy coi đây là sự cảnh báo. Thì tiếp tục mời các bạn đón nghe 10 con số chủ yếu trong cái video này. Mình tự nhắn nhủ mình là mình phải học hỏi lấy nó, mà mình phải ghi nhớ 10 cái điều quan trọng trước ngưỡng cửa 60 của mình các bạn ạ. Mời các bạn đón nghe 10 cái điểm chính khi bước chân vào ngưỡng cửa 60. Mình cho đây là một bài học. Thì đây là bài học số 1. Cơ thể của bạn sắp sửa thay đổi theo cách mà bạn không thể đảo ngược. Và bạn cần phải xây dựng sức mạnh ngay bây giờ, trong khi bạn vẫn có thể. Khi mình 60 tuổi, mình có thể đi lại 3 dặm mà không cần suy nghĩ về nó. Mình có thể mang hàng tạp hóa lên cầu thang. Mình có thể ngồi xuống sàn và đứng dậy lần nữa mà không cần sự giúp đỡ. Nhưng mình biết khi đến năm 60 tuổi, đi bộ 1 dặm là một sự thành tựu. Khi đến 70 tuổi thì cần nghỉ ngơi giữa chừng cầu thang. Đến năm 80 tuổi thì mình phải lo xa về những cơn đột quỵ có thể cướp đi những gì xảy ra. Còn lại trong sự độc lập của mình. Đây là những gì không ai nói với mình. Khi các cơ bắp của mình mất đi sau cái tuổi 60 là gần như không thể lấy lại được. Mật độ xương của mình là thua, hay còn gọi là mất đi mãi mãi. Sự cân bằng của mình sẽ bắt đầu yêu cầu một cách tự nhiên. Đó là sự nỗ lực có ý thức. Và nếu mà mình không tích cực đấu tranh chống lại sự suy giảm này, mà nếu mình không tập thể dục và di chuyển, hay thử cơ thể của mình khi nó vẫn còn có thể trả lời. Nói cho đúng, khi mà bạn sẽ trải qua cái tuổi trên 60, có nghĩa là khoảng chừng 80, và những năm 90 bị mắc kẹt trong một cơ thể không thể làm được gì, thì khi đó tâm trí của mình muốn nó làm như những gì mình mong muốn. Nhưng mà có được không các bạn? Có lẽ là đã trễ quá rồi. Khi vào thời điểm đó, bạn ngồi bạn thấy ai chạy ngang qua cái sân, và lúc đó trí ức của bạn nhớ rất là nhiều khi bạn có thể chạy được. Thì bạn hãy nhớ,
khi đôi chân còn khỏe mạnh, lưng không đau và đứng lên được trên một chiếc ghế. Đó không phải là một sự kiện thể thao. Lúc bấy giờ, người phụ nữ cảm thấy như một người xa lạ. Lúc đó, bạn sẽ ước gì mình đối xử với cơ thể tốt hơn. Lúc đó, mình ước gì có thêm sức mạnh khi mà mình có cơ hội như vậy. Nhưng mà có lẽ đã trễ rồi phải không các bạn? Khi mình vào cái độ tuổi 60 mà bạn vẫn có thể đi bộ 3 dặm mỗi ngày, xây dựng sức mạnh ngay bây giờ. Bởi vì mình sẽ cần nó các bạn ơi. Mình tiếp tục nói về bài học số 2. Bạn bè của mình sẽ bắt đầu chết. Và bạn cần nhiều hơn nữa, hơn những gì mà bạn nghĩ. Sự kết thúc rồi sẽ đến với mọi người, không riêng gì với mình. Bây giờ, mình đã sắp sửa bước vào cái độ tuổi 60 và hầu hết những người biết tới mình khi mình còn trẻ, họ đã biến mất đâu rồi. Con gái của mình thật tuyệt vời. Nhưng mà cháu có thể đến thăm mình được không? Theo mình nghĩ là như vậy. Nhưng nó không giống như một người bạn thuở nào ở tuổi 35. Nó không giống như việc có một người biết bố mẹ của mình, những người đã đến thăm gia đình mình và họ đã bế con của mình với những lời nựng nịu cho con mình. Thời gian đã qua. Nếu mà mình muốn kết bạn ở độ tuổi 60, khi mình còn trẻ, những người bạn bè cũ của mình, bạn mới hay là bất cứ bạn bè nào, mình muốn kết bạn vào cái thời điểm này ở độ tuổi 60, thì việc làm của mình là phải quăng một cái lưới thật rộng rãi. Vì mình không biết ai sẽ còn sống trong vòng 20 năm nữa. Sự cô đơn của việc sống lâu hơn tất cả mọi người. Khi mình hiểu được tình yêu là thứ không nên mong muốn từ bất kỳ ai. Nó thật sự khó khăn như vậy khi mình đã ở cái lứa tuổi 60 mà mình muốn trẻ lại, mình muốn kết bạn bè, mình muốn tìm lại bạn cũ. Thì đòi hỏi một cái mạng lưới phải rất là rộng. Và khi mình giăng một cái lưới để mình tìm những bạn trẻ hơn hoặc đồng lứa hay kêu gọi những bạn cũ lại, thì lúc này mình đừng có mong muốn rằng tình yêu từ nơi họ, đó là đoạn đường cuối cùng rồi các bạn. Tiếp đến là bài học số 3. Nếu có một cuộc trò chuyện về cái chết hay tiền bạc trong cái thời điểm này, khi mọi người vẫn còn đủ sức khỏe để gìn giữ chúng. Hiện tại thì má của mình cũng gần 88 tuổi rồi. Bà ta bị đau lưng và một chân thì sưng phù, đi lại rất là khó khăn. Thì theo mình nghĩ, mẹ của mình không thể sống được bao lâu nữa. Và
Chúng mình cũng không biết mẹ mình muốn gì. Mình sẽ tự đặt câu hỏi, mẹ tôi có muốn được duy trì sự sống trên máy móc hay không? Mẹ tôi muốn được đối xử tích cực hoặc được an ủi hay được quan tâm? Di chúc của mẹ tôi ở đâu? Mật khẩu trong tài khoản của mẹ tôi là gì? Thật sự mà nói, mình không muốn đoán, hay mình không muốn đấu tranh với anh em của mình, hay là làm những cái sự quyết định trong bóng tối. Mình đã tự nhắn nhủ với mình là mình sẽ không làm điều đó với con của mình. Và gần như hay dù sao cũng đã làm. Vì nói về cái chết thì thật sự không được thoải mái. Bởi vì không ai muốn ngồi cùng con cái của họ và nói, đây là điều mình muốn mọi người trong nhà phải làm khi mình sắp chết. Đây là nơi cất tiền. Và ai là người sẽ nhận được những gì? Mình nghe mình có vẻ cảm thấy bệnh hoạn lắm phải không các bạn? Mình cảm thấy mình còn rất là sớm. Mình chỉ mới 60 thôi. Nhưng mà cái cảm giác như đang mời cái chết vào trong một căn phòng. Cho nên mình cảm thấy rất là khó chịu. Mình không muốn nói những chuyện đó khi mình ngồi đối thoại với mẹ mình. Mẹ mình có đôi lần nói với mình, mẹ mình không thể sống hơn được 2-3 năm nữa đâu. Cái chết nó sắp đang đến. Dù là mẹ mình có mời nó hay là không. Và nếu mà mình không có những cuộc trò chuyện này, khi mà mình có thể vẫn có một nghị lực, thì bạn đang để lại một mớ hỗn độn dành cho những người đang yêu thương mình. Cho nên đừng có đợi cho đến khi nào mình mang một chứng bệnh, và đừng có đợi cho đến khi xảy ra khủng hoảng, mà hãy trò chuyện ngay bây giờ. Bài học số 4. Việc nghỉ hưu sẽ không có cứu được mình, nhưng nó sẽ vạch trần tất cả. Mình đã dành cả sự nghiệp mong chờ đến ngày nghỉ hưu, nhưng mình biết lúc đó sẽ không còn những buổi sáng sớm nữa, không còn nữa những sự khó khăn khi đến sở làm trễ giờ, không có giấy tờ rối bù. Mình sẽ lên kế hoạch đi du lịch, làm vườn và đọc sách với tất cả những cuốn sách mà mình đã bỏ qua. Cuối cùng rồi mình cũng sẽ có thời gian. Nhưng mình phỏng đoán, nếu mình nghỉ hưu ở tuổi 62 hoặc 63, chắc chắn rằng mình sẽ bị suy sụp. Mình sẽ không biết là ai nếu không có công việc hàng ngày trong suốt 40 năm qua. Đó là những công việc đi đôi với danh tính của mình. Vì đó là mục đích của mình. Nhưng mà bây giờ đột nhiên, mình chỉ là một bà già, một người phụ nữ, không có cái gì đặc biệt để làm, và không nơi nào đặc biệt để được tham gia.
chắc chắn là lúc đó khó mà tìm lại chính mình. Và mình biết những năm đầu đó chắc mình cảm thấy vô dụng và lạc lõng lắm. Không các bạn? Mình đang lo lắng cho bản thân mình ở cái độ tuổi 60 và công việc của mình là toàn bộ danh tính của mình. Nhưng ở phía trước mình đang hướng tới một vách đá các bạn ạ. Thế thì mình phải bắt đầu xây dựng một cuộc sống ngoài công việc mà mình hiện đang có bây giờ. Như mình phát triển những cái sở thích, duy trì những tình bạn mình đang có, tìm hiểu những gì mà mình yêu thích ngoài tiền lương. Bởi vì khi đến ngày mà mình nghỉ hưu á, mình sẽ cần có một cái gì đó nó đưa cho mình những cái lợi ích trong một ngày. Và nếu mình chưa xây dựng được điều đó thì mình sẽ chẳng là cái gì cả. Bài học số 5. Mình có ít thời gian hơn với sự suy nghĩ về tình yêu và cảm xúc. Khi mình còn trẻ, vấn đề chính là xây dựng cuộc sống và nuôi dạy con cái. Mình quá bận, nên mình hầu như không có thời gian cho những việc khác. Những năm tiếp theo, bao gồm những điều khó nói trong khoảng thời gian khủng khiếp đó, khi mà tụi mình ly hôn, và sau đó là những công việc rất khó khăn để xây dựng lại như ban đầu. Mãi đến những năm 35-40 tuổi gì đó, mình mới có một cuộc sống thực sự tốt đẹp cho riêng bản thân mình. Lúc đó mình luôn khỏe mạnh và rất là năng động. Mình cũng có thời giờ để đi du lịch một mình. Và mình rất yêu thích cuộc sống độc thân. Lúc đó mình có tràn đầy năng lượng và rất là nhiều sự tò mò. Bây giờ thì mình rất sợ sự quản lý suy giảm trong tương lai. Rồi những cuộc hẹn giờ, đặt giờ tại phòng bác sĩ, rồi thuốc men và sự thu hẹp chậm về những gì có thể làm được trong mỗi ngày. Nói thật, mình không mong muốn những năm không tốt đó sẽ đến sau cái tuổi 60. Thậm chí mình còn sợ ngồi xe lăn. Thậm chí mình rất là bối rối khi mình nghĩ những cái tuổi già nó sẽ đến. Mà thậm chí mình còn sợ chết nữa các bạn. Nói cho đúng, mình cũng sẽ cố gắng để hiểu được cái tuổi 60. Đó là một cánh cửa cho cuộc phiêu lưu sẽ đóng cửa. Mình ước gì sẽ được đi nhiều chuyến phiêu lưu hơn nữa. Mình ước gì có những năm khỏe mạnh, không giới hạn ở phía trước. Nếu mình không làm được điều đó, thì không có ai có thể làm điều đó cho bản thân của mình. Kết luận của bài học này là hãy sử dụng những năm tốt đẹp trong khi còn có chúng. Bài học số 6. Đó là hãy tha thứ cho mọi người ngay bây giờ. Bởi vì sau này, mình có cơ hội hay không? Rất là rõ ràng là em trai và em gái của mình, tên là Bảo và Trâm. Tụi mình đã không nói chuyện suốt mấy chục năm nay.
Đó là một sự ngu ngốc khi đấu tranh vì sự chăm sóc má của mình. Nó có hơi mùi tiền bạc. Vì những thứ chừng như họ cho là quan trọng vào thời điểm này. Mình sẽ bước vào cái ngưỡng cửa của tuổi 60. Trước khi tụi mình đã ngừng nói chuyện với nhau. Mình đã được thuyết phục rằng mình đúng. Mà mình tin rằng họ nợ mình một lời xin lỗi. Nhưng rồi một ngày nào đó, họ sẽ chết và ai cũng sẽ chết. Trong khi tụi mình vẫn chưa nói được những lời êm tai. Rồi ngày đó sẽ đến. Khi không bao giờ đạt được một lời nói, tôi xin lỗi, em xin lỗi chị, hay chị xin lỗi em, rồi sẽ không bao giờ đạt được hay nghe được một giọng nói của lẫn nhau. Rồi một ngày nào đó, chúng ta sẽ không bao giờ được ngồi đối diện trong những kỳ nghỉ và đảo mắt với những câu chuyện gia đình mà tụi mình đã nghe hàng trăm lần. Mấy chục năm im lặng để làm gì? Cho một niềm tự hào vì ai cũng muốn là mình đúng. Bây giờ ai là người đưa tay ra đầu tiên? Nếu có, thì ai đó không nói với người mà mình yêu thương, hay là người mình đã làm tổn thương, hoặc là người đã làm mình đau, thì bây giờ hãy nhấc máy lên, cảm thông nhau, tha thứ cho nhau. Không phải ngày mai, không phải tuần sau, mà là hôm nay. Bởi vì mọi người sẽ chết và họ không đợi bạn đã chuẩn bị và sẵn sàng chưa. Họ không chờ đợi đúng thời điểm hoặc lời xin lỗi hoàn hảo. Họ cứ đi và không nắm lấy cơ hội giữa bạn với họ. Phải không các bạn? Đây mình không có đưa ra cái gia cảnh của mình để mà mình cho mọi người thấy trong gia đình mình có một sự rắc rối. Nhưng mình biết mỗi gia đình đều có một hoàn cảnh giống như mình đã nói. Đúng như vậy các bạn, không phải ngày mai, không phải tuần sau, mà là hôm nay. Bởi vì mọi người trong gia đình mình sẽ chết và họ không có đợi mình phải sẵn sàng, mà họ cũng không chờ đợi đúng thời điểm hoặc một lời xin lỗi hoàn hảo. Mà rồi một trong những thành viên trong gia đình mình, họ cứ tiếp tục đi, rời bỏ đi và không nắm lấy cơ hội giữa tình anh em với nhau. Bài học số 7. Khi những thành viên và những cái tầng lớp đó đã trưởng thành, thì họ không cần lời khuyên của mình các bạn. Nhưng mà họ cần sự hiện diện của mình. Mình sẽ dành những năm 60 của mình để mong rằng sẽ cho con mình một lời khuyên về sự nghiệp, về hôn nhân của họ, về việc nuôi dạy con cái của họ. Đối với mình trong nghề nghiệp, mình đã có những năm kinh nghiệm làm cố vấn và hướng dẫn. Mình tự cho rằng mình đã biết nhiều điều. Mình tự cho rằng mình đã có trí tuệ để chia sẻ. Nhưng họ không muốn cái sự khôn ngoan đó từ nơi mình. Họ muốn mình xuất hiện với vai trò là một người mẹ của họ.
không phải là một người cố vấn của họ. Họ mong muốn mình bế những đứa con của họ và ăn tối tại bàn của họ và hỏi về cuộc sống của họ, mà không cố gắng sửa chữa bất cứ điều gì trong gia đình của họ. Mình hiểu chứ bạn? Bởi vì họ đã lớn khôn rồi. Thời buổi 4.0 này so với thời buổi của mình nó khác nhau. Trình độ hiểu biết của những thế hệ nó hoàn toàn khác nhau. Nó không giống như cái lối sống xưa cũ của mình nữa các bạn. Như mình đã nói cái đầu video, mình sống và lớn lên, mình sanh ra và được lớn lên ở Việt Nam, so với cái những năm tháng đó nó còn ít hơn mình sống ở Na Uy. Mình được học hành, được đi làm ở cái môi trường Na Uy, nó khác với môi trường Việt Nam. Mình không thể đi về Việt Nam, mình đem cái văn hóa của mình mà mình muốn tất cả những người Việt Nam phải thay đổi. Thì trong gia đình, đối với con cái, nó cũng như vậy các bạn. Thì mỗi lần mình đưa ra lời khuyên, khi không được yêu cầu, thì đừng nên. Đối với mình thì mình đã nói với họ rằng mình không có tin tưởng họ khi họ tự tìm ra nó. Tại sao mình lại nên nói như vậy? Không đúng các bạn. Mỗi môi trường sống của mỗi thế hệ nó khác nhau. Có đôi khi mình phải mất tới ở lứa tuổi 25 mới học được cách giữ miệng, ngậm miệng lại, cố gắng để lắng nghe mà không giải quyết, có mặt mà không kiểm soát. Và lúc đó mình đã làm hư hỏng mối quan hệ giữa mình với con mình tên là Hạ Vân. Rất là quá tệ phải không các bạn? Rằng mình đã dành bao nhiêu năm không nói chuyện với con của mình. Một cách đơn giản là người Việt Nam mình khi ra nước ngoài luôn mong muốn con của mình học ra kỹ sư, bác sĩ. Đó là hai yếu tố quan trọng. Nhưng con của mình nó đã nói với mình nó không giỏi toán thì không thể nào nó làm kỹ sư. Nhưng mà nó thích nghệ thuật. Nghệ thuật đấy có nghĩa là nhạc và vẽ. Nhưng mình lại muốn con mình đi theo một cái ngành nghề như bao người Việt Nam thường hay mong muốn con mình như vậy. Nhưng mình đã hiểu được và mình biết cái cách ngậm miệng lại thì lúc đó mình 25 tuổi. Con mình nó có quyền chọn lựa ngành nghề của nó các bạn. Bởi vì con cái trưởng thành, khi nó trưởng thành rồi, nó là người lớn. Mình không cần phải bảo nó phải làm cái gì. Họ chỉ cần bạn yêu thương họ trong khi họ tìm ra nó. Điều đó khó hơn là đưa ra lời khuyên. Nhưng đó là những gì họ thật sự cần. Họ cần một cái tình yêu. Mình thương con mình bộc lộ cái tình yêu. Chứ họ không cần lời khuyên đâu các bạn. Cái lời khuyên cũ rích của mình không có thực dụng cho cái thời buổi 4.0 này đâu các bạn. Thì mời các bạn đón nghe tiếp bài học số 8. Bài học số 8 đó là hãy viết ra. Hãy viết ra đi các bạn. Bởi vì bạn sẽ quên mọi thứ. Rồi bạn sẽ không thể nhớ hết ngày sinh nhật của ai mà không cần nhìn vào danh sách. Rồi bạn sẽ không thể nhớ mình đã làm gì vào bữa sáng ngày hôm qua. Rồi bạn sẽ không thể nhớ được cuộc trò chuyện đã có từ tuần trước. Đây là một chuyện bình thường. Đây là điều xảy ra với mọi bộ não sống đủ lâu. Nhưng nó có đáng sợ hay không? Nếu bạn không chuẩn bị cho điều đó
bạn sẽ mất đi những thứ quan trọng. Vì vậy, hãy viết ra ký ức của bạn. Viết về những câu chuyện về gia đình của bạn. Viết ra công thức nấu ăn của bạn. Khi mẹ đã dạy cho bạn và cách của bố bạn cười, hay là tên của một con chó đầu tiên trong đời bạn. Hãy viết ra những gì bạn muốn cháu của bạn phải biết bạn là ai trước khi bạn già. Mình bắt đầu giữ một cái YouTube nhật ký khi mình bước vào ngưỡng cửa tuổi 60. Mình ước rằng mình có một cái chương trình bắt đầu ở tuổi 60. Bởi vì mình đã đánh mất rất là nhiều kỷ niệm mà mình không thể lấy lại được. Ký ức chỉ tồn tại trong đầu của mình và rồi nó sẽ đi theo mình mãi mãi. Đừng để điều đó xảy ra với các bạn nhé. Bài học số 9 đó là bạn sẽ sợ hãi hay là bạn can đảm. Dù sao thì mình cũng đang làm việc đó. Mình sợ già đi. Mình sợ hãi ở một mình khi mình bị bệnh, hoặc là khi mình bị bệnh thì mình bị phụ thuộc vào ai đó. Mình sẽ dành những năm 60 tuổi của mình để cố gắng không nghĩ về nó, như thể là mình bỏ qua cái nỗi sợ hãi và mình muốn nó đi đi. Nhưng nó sẽ không biến mất đâu. Mọi thứ mình lo sợ, điều đó sẽ xảy ra. Rồi mình sẽ mất đi sự độc lập của mình. Bây giờ mình đang sống một mình. Mình không muốn nỗi sợ hãi đều trở thành sự thật. Hiện tại ở đây, và mình cũng vẫn vậy. Mình vẫn là mình. Mình vẫn tự cười cho bản thân mình. Hoặc là mình xem YouTube và mình dành những thời giờ mình chờ để mình edit những cái video. Hay là mình tận hưởng những tách cà phê ngon hoặc những ly matcha với collagen vào buổi sáng. Những điều mà mình lo sợ đã không hủy diệt được mình. Những cái điều mình làm đã thay đổi cho bản thân mình. Dù rằng có nhiều khi, có đôi lần hay ai đó đã hạ thấp mình bằng nhiều cách. Nhưng nó không thể kết liễu được mình. Đúng, mình sẽ đối mặt với sự mất mát, những sự suy thoái và cũng không qua được cái chết. Mình không thể tránh nó, nhưng mình có thể đối mặt với nó. Khi lòng can đảm được thay thế, thay vì mình phải phủ nhận, mình có thể chuẩn bị cho nó, thay vì mình giả vờ như nó sẽ không bao giờ đến. Và khi nào nó đến, thì mình có thể phát hiện ra rằng mình đang mạnh mẽ hơn những gì mình sợ hãi và lo âu. Bài học số 10. Và đây là một bài học cuối cùng mà mình cần phải ghi nhớ. 30 năm qua đi rất là nhanh. Nhanh hơn 60 phút đầu tiên. Mình chớp mắt một cái và mình đã 20 tuổi. Mình chớp mắt một cái, mình đã 40. Mình chớp mắt một cái, hai em trai và ba của mình đã đi vĩnh viễn. Còn mình thì sao? Mình 60 rồi. Và bây giờ mình đang ngồi đây mình tự hỏi, mọi chuyện đó đi đến đâu? Khi bạn còn trẻ, thời gian trôi
chậm vì mọi thứ đều mới. Nhưng khi mình già rồi thì thời gian trôi rất nhanh, bởi vì mình đã nhìn thấy tất cả trước đây. Các mùa xuân hạ thu đông, nó đều mờ nhạt cùng nhau. Và có những năm nó sụp đổ cùng nhau. Mình thức dậy vào buổi sáng và nhận ra một thập kỷ đã trôi qua, mà mình không thể giải thích được điều đó. Mình tâm sự với các bạn, mình nói ra đây không phải là mình làm cho các bạn lo sợ. Nhưng mà mình nói thế này, các bạn hãy chú ý nha. Mình trả tiền cho sự chú ý đến tuổi 60 của mình và của những người đồng lứa tuổi với mình, hoặc những người bạn trẻ đang chuẩn bị tâm thần để bước vào ngưỡng cửa 60. Mình đang chú ý đến lứa tuổi 60 của mình. Mình chú ý đến những điều mà mình phải chú ý mỗi ngày, vì nó trôi rất là nhanh hơn mình suy nghĩ, và mình không thể làm chậm nó lại, hay là mình không thể lấy lại được bất kỳ thứ gì trong số đó. Ba của mình tên là Dương, đã qua đời cách đây mấy chục năm rồi. Khi ông ta vừa tận hưởng được 3 năm hưu trí ở độ tuổi 58. Rồi mình cũng ra đi trong 45 phút. Mình đã từng nói với má của mình năm nay gần 88 tuổi rồi. Mình nói rằng mình vẫn còn nhớ ba của mình lắm. Má mình hỏi lại một lần nữa, con có thật sự còn nhớ ba của con không? Mình nói, đương nhiên rồi. Má là vợ của ba đi rồi má cũng nhớ chứ. Thì con là con của ba, đương nhiên con vẫn nhớ ba theo phong cách là con và cha. Ba của tôi không còn cho tôi những lời khuyên, ông không còn trả lời những nghi vấn của tôi. Không còn có một trò chuyện với một người không còn ở đó nữa. Mình đã 60 tuổi rồi. Mình còn giữ một bức ảnh của gia đình khi ba tôi và hai em trai còn sống. Nó được đặt trong kệ tủ. Mình may mắn mình vẫn còn sống sót. Nhưng tất cả những người thương yêu của mình đã lần lượt ra đi. Và nếu mình có thể quay trở lại ở cái lứa tuổi đôi mươi của mình, và nếu mình có thể ngồi đối diện với một người phụ nữ mà mình nghĩ rằng cô ấy có tất cả thời gian trên thế giới, thì mình sẽ nắm lấy vai cô ta và sẽ nói như thế này. Hãy nghe mình nói nè. Thời gian đi qua rất nhanh, nhanh hơn những gì bạn có thể tưởng tượng. Vì vậy, hãy chú ý, hãy có mặt, hãy nói I love you. Hãy đi, hãy có những cuộc gọi, hãy tha thứ mối hận thù. Vì một ngày nào đó, mình sẽ 100 tuổi và cô đơn trong cuộc đời. Rồi mình ngồi nói chuyện với một cái máy ảnh, với một sự hy vọng rằng ai đó ngoài kia nghe thấy những lời tâm sự của mình trước khi quá muộn. Đúng vậy, đừng lãng phí cái tuổi 60 của mình, nhưng mà cách mình đã lãng phí cái tuổi đôi mươi của mình. Mình vẫn còn thời gian, nhưng không còn quá nhiều thời gian còn lại như mình đã tưởng tượng. Xin mời các bạn đón nghe những dòng tâm sự của lứa tuổi 60 nếu các bạn thích. Thành thật, cảm ơn các bạn đã lắng nghe những dòng tâm sự, những bài học đáng giá
mà mình phải chú ý. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào những video kế tiếp. Thân chào. Bye bye. See you soon.